Các bạn nghe được cái sự khốn khổ từ cái tiếng than này của tôi không? Xin chào, chào mừng các bạn lại đến với một cái video khác của Leo Bio. Và trong cái video này, Leo sẽ chia sẻ với các bạn về ngựa 6. Leo đã lên ngựa 6 rồi các bạn. Và cái video này là cái video mà Leo sẽ review qua cái tác dụng của con ngựa 6. Tại sao các bạn cần nó và cả tại sao các bạn không cần nó. Và xem xong cái video này, các bạn sẽ có cái quyết định cho mình. Đó là bây giờ nếu như mà mình đang đầu tư tâm pháp, mình sẽ lên ngựa hay lên tâm pháp tím cho hệ vũ khí của mình nha. Đầu tiên thì Leo sẽ nói về cái cách mà Leo lên ngựa 6. Bây giờ Leo lên ngựa 6 thì nó không nhanh với cái người chơi từ những ngày đầu tiên. Cái game time của Leo nó là 100 mấy ngày rồi các bạn ạ. Cái cách mà Leo lên ngựa 6 này á, thì thực chất là các bạn có thể làm từ rất là sớm. Các bạn không cần phải tốn nhiều thời gian như Leo ha. Trong một cái livestream gần đây, Leo đổi toàn bộ ngựa qua củ kiếm. Tại sao Leo làm như vậy? Leo có đề cập đến trong cái video hướng dẫn lên tâm pháp nhanh nhất. Các bạn có thể xem lại ha. Sở dĩ mà Leo đổi hết ngựa qua củ kiếm là bởi vì Leo test thấy rằng là cái tỷ lệ mảnh tâm pháp của ngựa mà các bạn nhận được á, từ cái rương, bất kỳ cái rương nào cũng vậy á, nó là bằng 1/2 so với tỷ lệ mà các bạn nhận được các mảnh tâm pháp chính. Và trong 3 ngày vừa rồi là Leo nằm gai nếm mật luôn, là Leo chấp nhận chơi con ngựa không. Leo đổi ngựa qua củ kiếm, sau đó Leo mở cái rương này củ kiếm. Thì cũng là trong một cái livestream gần đây, Leo đã mở cái rương củ kiếm này và Leo farm mảnh củ kiếm. Leo farm 267 mảnh củ kiếm. Sau 3 ngày Leo lại dùng cái tính năng đổi này nè các bạn. Đó, Leo lại đổi ngựa và củ kiếm. Thì Leo đổi 267 mảnh củ kiếm ngược trở về 400 mảnh ngựa. Thì đó là lúc mà Leo lên ngựa 6. Leo vẫn sẽ nói là các bạn không cần tốn nhiều thời gian như Leo ha. Các bạn có thể dùng cái cách này, dùng cái trick này, tận dụng tỷ lệ chênh lệch quy đổi một mảnh củ kiếm đổi 1.5 mảnh ngựa. Tại sao là củ kiếm mà không phải là vô danh? Tại vì đơn giản thôi, đó là vì Leo chơi vô danh nhưng mà cái vô danh của Leo lên 6 rồi. Nếu bây giờ Leo đi mở cái rương này mà Leo mở vô danh thì nó đâu có ý nghĩa gì nữa, đúng không? Leo tích vô danh thì Leo cũng đâu có đổi cho ngựa được. Cho nên Leo mới cần đổi con ngựa qua củ kiếm để farm mảnh củ kiếm, rồi sau đó đổi ngược từ củ kiếm quay trở về ngựa. Ok, thế sau khi chúng ta nói về cách mà chúng ta đã lên ngựa 6 rồi á, thì bây giờ chúng ta sẽ nói về đó là lên ngựa 6 thì nó có cái tác dụng gì. Cái tier 6 của ngựa nó sẽ cho bạn gây thêm một đòn tấn công hoặc là hồi thêm một lần máu khi bạn đạt max stack ngựa, tức là 5 stack á. Và bạn sẽ có thể gây thêm 2 lần sát thương hoặc là hồi thêm 2 lần máu nếu như cái đối thủ của bạn hoặc là đồng đội của bạn đang under control. Under control này được hiểu như là bị CC á, các bạn bị khống chế cứng á, là bị stun á. Và cái hiệu ứng này có thể trigger mỗi 10 giây một lần. Nó là như thế nào? Khi bạn gây sát thương thì bạn sẽ tích stack ngựa, đúng không? Đó, rồi. Bây giờ khi mà bạn tích stack ngựa lên đủ 5 tầng thì cái lần sát thương tiếp theo của bạn á, bạn sẽ gây ra thêm một lần sát thương nữa. Và cái sát thương này là sát thương của tâm pháp ngựa nè các bạn. Rồi, như trong lần này thì bây giờ Leo có sát thương của ngựa là 2077. Như vậy thì sát thương này nó tính như thế nào? Trước khi chúng ta nói về cái cơ chế gây ra cái sát thương này thì bây giờ Leo sẽ xin dành một chút thời gian của cái video này chúng ta nói về cái sát thương mà bạn gây ra nó chênh lệch như thế nào nha. Có nhiều bạn hỏi Leo rằng á là anh ơi em gây ra Affinity, mà Affinity á thì nó tính ở trên max, mà cái max của em á là nó cố định, nhưng mà lúc thì em gây ra Affinity nó cao, còn lúc thì em Affinity thấp. Như vậy thì nó là do đâu? Nó từ hai lý do. Lý do đầu tiên á, là có thể bạn đang có những cái buff để tăng sát thương Affinity. Ví dụ như là bạn mặc cái set đồ của vô danh, ví dụ như là cái set Jayware này nè, hay là tiếng Việt nó là cái set ngọc đấu đó. Thì khi mà bạn xài quy của thương hoặc quy của kiếm á, thì bạn sẽ có một cái trạng thái để mà tăng 10% sát thương Affinity. Cho nên là lúc mà bạn có và không có cái buff này nó cũng sẽ tạo ra cái sự chênh lệch về sát thương Affinity nha. Bây giờ Leo sẽ thử gây ra Affinity nhưng mà không có cái buff của Jayware. Rồi, ở đây chúng ta có 1322 sát thương Affinity, không có Jayware. Bây giờ Leo sẽ thử lấy buff Jayware rồi chúng ta thử lại nha. Rồi, ở đây chúng ta có 1417. Cho nên các bạn có thể thấy là cái buff Jayware nó giúp Leo tăng 10% sát thương Affinity, là Leo tăng được thêm 100 mấy. Đúng không? Tăng thêm được 100 mấy, từ 1300 lên 1400. Đó là cái thứ nhất, nó ảnh hưởng đến sát thương Affinity của bạn. Cái thứ hai ảnh hưởng đến sát thương Affinity đó là sát thương của từng cái thức, của từng cái đòn đánh. Tại vì mỗi đòn đánh của bạn có nhiều thức. Bây giờ bạn có thể kiểm tra một cái võ công ha. Ví dụ như bạn xem cái đòn đánh thường
của thương đi, bạn bấm space hoặc là bạn vào cái upgrade attribute, bạn sẽ thấy là thương trong cái đòn đánh thường có 4 thức. Đây là thức thứ nhất, đây là thức thứ hai, đây là thức thứ ba và đây là thức thứ tư. Mỗi một cái thức này nó có sát thương khác nhau. Cho nên nếu như mà bạn gây ra affinity ở cái thức thứ nhất thì chắc chắn cái sát thương affinity của bạn nó sẽ khác khi mà bạn gây ra ở cái thức thứ tư. Vô danh kiếm cũng như vậy, sát thương của kiếm khí khi mà bạn sạc nó cũng khác rất là nhiều. Như bạn có thể thấy, ở đây là sát thương tối thiểu nè, khi bạn sạc lần đầu tiên, khi bạn tụ R lần đầu tiên mà không có tâm pháp vô danh. Còn đây là sát thương tối đa cho cái kiếm khí thứ ba khi bạn tụ lần thứ hai mà có tâm pháp vô danh. Các bạn thấy nó chênh lệch nhau nhiều đúng không? Đó, cho nên là cũng là kiếm khí, cũng là max attack, cũng là affinity, nhưng mà nó là cái thức thứ mấy thì nó sẽ có sát thương khác nhau. Ok ha, như vậy thì bây giờ các bạn đã hiểu là tại sao cùng là affinity nhưng mà lúc này lúc khác rồi ha. Rồi, chúng ta quay lại cái nội dung của video nha. Như vậy thì bây giờ sát thương của ngựa nó tính như thế nào? Chúng ta sẽ trigger một cái sát thương của ngựa. Ở đây Leo có sát thương của ngựa sau khi Leo đạt đủ 5 tầng của búp ngựa thì nó là 3343 và nó là sát thương affinity như các bạn thấy lúc nãy nha. Nếu như mà Leo chém thường với cái chuột trái của vô danh kiếm với cái thức đầu tiên, tại vì nó có nhiều thức như lúc nãy chúng ta đã bàn á, Leo có affinity là 1116. Như vậy thì bây giờ các bạn có thể nói là như vậy thì bây giờ nếu như mà tôi xài một cái đòn đánh có sát thương cao hơn thì sát thương ngựa nó sẽ tăng lên. Ok, như vậy thì bây giờ Leo sẽ sử dụng một cái đòn đánh khác mà nó có sát thương cao hơn đòn đánh thường ha. Leo sẽ dùng cái chiêu chọt dấu ngã của vô danh thương. Rồi như vậy thì như các bạn có thể thấy là nếu như mà Leo chọt vô danh thương dấu ngã, Leo gây affinity thì nó là 3697. Rồi bây giờ chúng ta cùng thử là nếu như mà cái sát thương này mà nó kích hoạt cái ngựa thì nó sẽ lên bao nhiêu nha. Rồi, Leo vừa gây ra 2 lần affinity cho cả sát thương của đâm dấu ngã của vô danh thương và cho cả ngựa. Chúng ta cùng xem nha. Sát thương của ngựa nó vẫn là 3343. Như vậy thì bây giờ chúng ta có thể nói là nó gây ra sát thương cố định. Chúng ta thử tiếp nha. Bây giờ Leo sẽ thử với kiếm khí. Ở đây chúng ta có sát thương của kiếm khí đầu tiên, nó là affinity, và sát thương của ngựa nó vẫn là affinity và nó vẫn là 3343. Như vậy thì test từ nãy đến giờ nó cho chúng ta thấy rằng là sát thương gây ra của ngựa là sát thương cố định. Nó cao hơn sát thương của một đòn đánh thường, kể cả affinity, nhưng mà nó thấp hơn rất nhiều sát thương của một kiếm khí. Cái bài test thứ hai là liệu rằng cái sát thương gây ra này nó nổ ở trên một mục tiêu hay nó nổ trên tất cả mọi mục tiêu trúng chiêu. Chúng ta cũng sẽ thử nha. Bây giờ Leo sẽ kích ngựa 6 để chúng ta xem là chúng ta có gây được sát thương lên cả hai đối thủ này không nha. Như các bạn có thể thấy là cái sát thương nổ vừa rồi của Leo nó chỉ nổ trên đối tượng trúng chiêu đầu tiên thôi. Và sát thương của ngựa là 4.000 mấy đúng không? Nó không phải là tăng lên đâu nha các bạn, mà lúc này là do Leo đang có cái buff của Jayware. Như chúng ta nói lúc nãy là do Leo có cái buff Jayware, cái buff của cái set vô danh á, cho nên là sát thương affinity của ngựa nó được tăng lên. Chứ thực ra nó vẫn là 3343 mà thôi. Như vậy thì từ những cái test vừa rồi chúng ta nhận ra hai điều. Thứ nhất là sát thương của ngựa là sát thương cố định. Nó có thể trắng, có thể xám, có thể vàng, có thể cam, có thể abrasion, có thể precision, có thể critical, có thể affinity. Và nó chỉ gây ra cho đối thủ đầu tiên trúng chiêu, thậm chí là ngay cả khi bạn chém vô danh kiếm khí trúng nhiều mục tiêu. Các bạn có thể kích ngựa 6 bằng mọi cách gây sát thương. Các bạn có thể kích bằng điểm huyệt. Các bạn có thể kích bằng bắn cung nữa cơ. Sát thương gây ra đều là như nhau. Và như lúc nãy chúng ta đã nói là nếu đối thủ đang ở trong trạng thái under control, tức là bị CC á, bị khống chế cứng á, thì ngựa sẽ gây ra 2 lần sát thương. Bây giờ chúng ta sẽ kích ngựa 6 lên một đối thủ, chúng ta sẽ stun đối thủ bằng quy của vô danh thương, sau đó chúng ta sẽ gây sát thương ngựa ra nha các bạn. Rồi, ở đây Leo sẽ stun. Rồi, thì các bạn có thể thấy là ngựa của Leo gây ra 2 lần sát thương, đúng không? Như chúng ta đã nói lúc nãy là nếu đối thủ bị choáng thì ngựa sẽ gây ra 2 lần sát thương.
Các bạn thấy một nùi sát thương bay lên đúng không? Đó chính là 2 lần Mortal Chance và 1 lần sát thương đánh thường của Leo đó. Thì tổng cộng là chúng ta gây 3 lần sát thương trong một đòn đánh. Thế sát thương lên người thì nó như thế nào? Khi mà chúng ta gây Affinity thì chúng ta có 3101. Như vậy thì con số sát thương này của ngựa nó cũng không phải là sát thương chuẩn, mà nó cũng sẽ bị giảm đi bởi kháng và phòng thủ của đối thủ. Và như lúc nãy chúng ta nói, chúng ta vẫn có thể kích hoạt bằng điểm huyệt hoặc là bắn cung. Và rõ ràng là sát thương của ngựa thì cao hơn sát thương của cung hoặc là điểm huyệt rồi. Rồi đến đây các bạn bắt đầu chán chán rồi đúng không? Leo biết mà. Nhưng mà chúng ta vẫn còn một cái cần phải thử nữa, đó là sát thương thì nó có vẻ hơi buồn nhỉ? Nhưng mà còn hồi máu thì như thế nào? Bởi vì ngựa 6 vẫn có tác dụng để chúng ta hồi máu đúng không? Mỗi một lần bạn hồi máu bằng R, bạn cũng có thể kích một tầng ngựa. Ở lần hồi máu thứ 5, bạn sẽ được hồi thêm một lần máu nữa. Đây. Như vậy chúng ta có thể thấy là vừa rồi Leo vừa hồi được 1, 3, 4, 7 máu. Hồi thêm từ ngựa bằng R. Nếu như mà cái hồi máu này nó crit thì sao nhỉ? 2, 3, 4, 5 2, 4, 7, 9. Mỗi một lần hồi máu bình thường của chúng ta rơi vào khoảng 3.500. Hồi máu mà crit thì được khoảng 5.600. Thế thì còn với những cái chiêu hồi máu khác thì sao? Lần này chúng ta sẽ thử với Quy. Quy hồi đến 76.384 máu trong một lần cast. Leo chưa cast lần 2, nhưng mà ngựa thì nó chỉ có 2.238 thôi. Như vậy thì chúng ta có thể thấy rằng cho dù gây sát thương hoặc hồi máu thì sát thương hoặc hồi máu của ngựa vẫn là sát thương hoặc là hồi máu cố định. Nó không tăng lên dựa vào lượng máu bạn hồi hoặc là dựa vào lượng sát thương bạn gây ra. Cuối cùng, Leo muốn thử hồi máu ở trong PvP với ngựa thì như thế nào? Rồi, bây giờ chúng ta thử hồi máu nha. Crit được 5.600, 2.600 và 3.700, 2.200 và 3.500, 1.300 và 3.500 là khi mà chúng ta có hồi máu của ngựa. Rồi và đó là những cái bài test của chúng ta, và Leo không biết là các bạn cảm thấy như thế nào nữa. Không biết các bạn có thể tìm được một cách nào khác dùng ngựa hợp lý hay không. Nhưng mà riêng Leo thấy thì dù là gây sát thương hay là hồi máu hầu như là không có tác dụng đáng kể. Nếu như mà tính về mặt sát thương á, thì ngựa 6 chỉ có lợi khi mà chúng ta dùng những cái đòn có sát thương rất thấp để chúng ta kích ngựa. Đáng lẽ khi mà trong PvP các bạn điểm huyệt đối thủ đi thì các bạn gây được ngàn mấy sát thương đúng không? Nhưng mà bây giờ có ngựa đùng một cái 2.000 mấy 3.000 sát thương. Hoặc là bạn bắn cung ở trong PvP đi thì thông thường là bạn bắn cung được mấy trăm sát thương, nhưng mà đùng một cái ngựa ra 2.000 mấy 3.000 sát thương. Nó sẽ rất phù hợp nếu như bạn chỉ nghĩ rằng nó là cơm thêm thôi, tức là có cũng được, không có cũng không sao. Nó sẽ là một phần nhỏ bổ sung thêm sát thương của bạn. Chúng ta không nói cái tâm pháp ngựa là hoàn toàn vô dụng đúng không các bạn, bởi vì ngựa cho đến level 5 vẫn rất là hoàn hảo khi nó cung cấp cho chúng ta Direct Critical. Đối với hồi máu thì Leo có nhìn nhận cởi mở hơn chút xíu. Đó là nếu như mà bạn chơi healer, khi mà Leo PvP với healer á, thì Leo thấy là healer sử dụng R để hồi máu là có. Nếu như chúng ta nói rằng là cái con ngựa này nó sẽ hồi thêm một phần máu gần bằng cái R rồi thì nó cũng sẽ tốt đúng không? Còn riêng với sát thương và với vô danh thì Leo recommend các bạn hãy đi cái tâm pháp bàn tay hay là cái Battle Anthem này lên 6 trước, bởi vì nó sẽ rất mạnh khi nó cung cấp cho bạn 10% sát thương. Đây là 10% sát thương real nha các bạn. 10% sát thương dựa vào chênh lệch endurance của bạn với đối thủ, và đây là cái con số cực kỳ tốt. Tâm pháp 6 của núi thì nó yêu cầu bạn phải kích quy của kiếm hoặc là quy của thương trúng đối thủ. Ở trong Guild Wars thì hầu như là bạn không bao giờ kích quy của kiếm hoặc quy của thương trúng đối thủ đúng không? Bạn luôn luôn đứng từ rất xa, cho nên nếu như bạn dùng vô danh trong Guild Wars thì cái tâm pháp núi 6 nó không có tác dụng. Trong khi đó thì cái tâm pháp bàn tay 6 á, thì nó sẽ luôn có tác dụng trong mọi trường hợp. Cho nên Leo sẽ nói rằng là cái thứ tự lên tâm pháp của vô danh đó là: thứ nhất á, đó là tâm pháp trấn phái, thứ hai là tâm pháp bàn tay, thứ ba là tâm pháp núi, và thứ tư là không phải thằng này, là mấy cái tâm pháp khác để PvP. Các bạn lên mấy cái này có khi nó còn giá trị hơn á, chứ con ngựa 6 hoàn toàn không có giá trị với vô danh theo như Leo kiểm nghiệm. Thì đó là những điều mà Leo muốn chia sẻ với các bạn về ngựa 6.
về cái trải nghiệm của Leo và cũng như là về cái sự đau khổ mà Leo trải qua mấy ngày vừa qua khi mà đã cố gắng hết sức, bỏ hết tất cả. Tôi đánh đổi hết tất cả để tôi lên ngựa 6 đó các bạn, nhưng mà kết quả cuối cùng thì nhưng mà Leo làm cái video này để các bạn không phải làm, Leo thử để các bạn không phải thử, Leo lên ngựa 6 để các bạn nha, các bạn tự đưa ra quyết định nha. Bạn nghĩ sao về ngựa 6? Hãy chia sẻ cho Leo biết dưới phần comment nha. Và nếu bạn có cách dùng ngựa 6 nào hay ho hơn, làm ơn hãy cho Leo biết với, trước khi Leo rã con ngựa 6 ra dùng level 5 để mà đi nâng mấy tầm pháp khác đây. Các bạn nghe được cái sự khốn khổ từ cái tiếng than này của tôi không? Bye bye và xin chào tạm biệt các bạn. Nếu các bạn thích cái video này cho Leo xin một like và một subscribe nhé. Và hẹn gặp lại mọi người ở những cái livestream và những cái video tiếp theo của Leo Bio về Well Winsmith. Bye bye.